Ồ, Trần Mặc về rồi đấy à? Phương án này cậu làm tốt. Cảm ơn anh Triệu đã ghi nhận. Vì bộ phương án này mà em thức trắng cả đêm, thức một đêm mà mang về tận mấy dự án. Đúng vậy, phương án cậu làm không chỉ dùng mà chủ yếu là còn không tốn tiền nữa. Cậu chỉ là một cậu tân binh mới đến, không thâm niên, không quan hệ, lại chẳng liệu cậu có gánh nổi cái công lao này để dưới tên cậu cũng bị vùi lấp thôi. Anh Triệu, cậu mới vào công ty chẳng biết cái gì, chính tôi là người tuyển cậu vào đấy. Bây giờ mượn chút phương án của cậu thì sao chứ? Được rồi, anh Triệu. Thế mới đúng chứ, anh lại hại chú chắc. Ngày mai đứng tên hợp đồng lớn kia cũng giao cho anh nốt nhé. Tranh cãi với hắn chẳng có tác dụng, hắn chỉ toàn dùng mấy cái lý lẽ cùng kiểu cả team là người một nhà, làm mình không thốt nên lời. Đã thích dùng chùa như vậy thì tôi sẽ cho anh ăn chùa đến nghẹn luôn. Alo, xin hỏi có phải là anh Trần Mặc không? Vâng, là tôi. Chúng tôi có xem được bộ phương án anh làm trên nền tảng này. Tôi rất có hứng thú, muốn gặp mặt trực tiếp để bàn về việc hợp tác lâu dài. Thật sao, tuyệt quá. Nếu tiện thì tuần này anh qua trụ sở chính chúng ta trao đổi trực tiếp. Tiện ngay ngày mai tôi có thể được rồi anh. Khi nào tới nơi cứ liên hệ tôi. Rất mong được gặp anh. Nhưng đi chuyến này ít nhất cũng nửa tháng. Dự án đó lại rơi vào tay đám người. Trần Mặc bận gì thế? Thu dọn đồ đạc, định đi công tác à? Vâng, đi bao lâu? Nửa tháng. Ôi, thế thì vừa hay. Dự án lớn đó cũng đến lúc thúc đẩy. Dự án của cậu đừng giao cho người khác để đích thân anh trông nom giúp chú. Đúng rồi, file gốc của phương án đó với thông tin đối ứng khách hàng đưa hết cho thì dự án đổ bể ra đấy thì tiếc lắm. Anh Triệu yên tâm, những gì cần bàn giao em đều thu xếp xong rồi, dự án cứ để anh kiểm soát cho nhé. Đã lấn tới lần này đến lần khác thì đừng trách tôi không nương tay. Cậu em, muốn làm dịch vụ gì đây? Tôi muốn mã hóa tệp gốc bảo mật nghiêm ngặt, chứng thực bản quyền cứng rắn nhất và 6 bộ dấu vết thao tác hoàn toàn khác nhau. Chà, cậu định kiện tụng đấy à? Có. Đi theo tôi. Loại này là loại có gắn ký hiệu ngầm, chạm vào một cái là lưu vết ngay, giải sẵn một vòng trong bản phương án. Kẻ nào sao chép là lòi đuôi liền. Còn đây là chứng thực bản quyền có gắn nhãn thời gian, đưa lên blockchain là khóa chết luôn, chẳng ai sửa nổi đâu. Quan trọng là cậu muốn lưu trữ quy mô lớn cỡ toàn bộ dự án, bao gồm từng bản nháp một, phải bao phủ từ đầu đến cuối. Tôi nói này cậu em, nhìn dáng vẻ cậu cũng không giống người cần dùng tới mấy. Cậu chắc chắn muốn làm 6 bộ. Đúng vậy, và chìa khóa phân quyền của mỗi bộ phải hoàn toàn khác. Được rồi, nhưng tôi phải nhắc trước bộ chứng thực này, luật sư bình thường không phá nổi đâu. Tôi chính là cần hiệu quả như thế. Bây giờ đến dân làm thuê cũng chơi lớn thế này sao? Anh Triệu, file gốc đều ở đây cả rồi. Nửa tháng em đi công tác, dự án trông cậy cả vào anh nhé. Yên tâm, có anh mày trông chừng thì không mất được đâu. Cứ an tâm mà đi. Thế thì bắt đầu thôi. Cửa thứ nhất, khóa chặt bản quyền tác giả. Họ Triệu kia, không phải anh muốn đứng tên sao? Đứng tên đi, dấu vết thời gian ban đầu đều ở chỗ tôi. Anh càng nhảy nhót hăng hái, quay đầu lại càng không có lối thoát. Cửa thứ hai, cài đây ký hiệu ngầm trong tệp. Chẳng phải anh thích bê nguyên về dùng sao? Tôi cho anh dùng thỏa thích luôn. Hoàn hảo. Anh Triệu, hãy thưởng thức món quà bất ngờ tôi chuẩn bị cho anh nhé. Thằng nhóc Trần Mặc này ngày càng biết điều đấy. Anh Triệu, Trần Mặc đi chuyến này tận nửa tháng liền. Hợp đồng lớn thế này một mình anh gánh nổi không? Gánh cái gì mà gánh, phương án có sẵn rồi. Tao chỉ cần đổi cái tên, gửi sang cho khách hàng. Xong chuyện chẳng phải là của tao sao? Chao ôi, đợi ký xong hợp đồng lớn này, công đầu quý này thuộc về lão Triệu tao rồi. Hôm nay đi sớm thế, Trần Mặc, có chuyện gì à? Giám đốc, bên trụ sở chính để mắt tới bộ phương án em làm, chỉ đích danh em qua đối ứng bàn hợp tác, em phải xin nghỉ nửa tháng. Đây là danh sách bàn giao các dự án em đang nắm, gửi lại chị lưu trữ. Ồ, chuyện tốt đấy chứ, trụ sở chính đã chỉ đích danh rồi, nhưng cậu xin nghỉ. Thế hợp đồng lớn cậu đang nắm em đến gặp chị cũng vì chuyện này. Dự án em đã lưu kho, quyền tác giả em đã làm chứng thực, phân quyền thao tác em cũng khóa từng tầng rồi. Đồ của cậu thì do cậu quyết định, đi, dự án chị sẽ để mắt giúp cậu, không cho ai. Cảm ơn giám đốc. Triệu Hàng à, Triệu Hàng, cậu lần này e là vì tham chút lợi nhỏ mà rước phải rắc rối lớn rồi đấy. Cậu trẻ này trong lòng tính toán kỹ lắm đấy.
Tô Tổng, các vị lãnh đạo, bộ phương án này là thành quả tôi dẫn dắt team gò giũa rất lâu. Tất cả đều do chính tay tôi kiểm duyệt. Trưởng nhóm Triệu, bộ phương án này khá là đặc biệt đấy. Đúng, đặc biệt. Chúng tôi chính là muốn sự đặc biệt, phải khác biệt với mấy phương án đại trà trên thị trường. Vậy anh nói xem, tại sao lại chia nhóm khách hàng cốt lõi thành 3 tầng, chứ không phải 4 tầng như thông thường? Cái này, chủ yếu là xét đến việc làm vậy sẽ gọn gàng, trực quan hơn. Đừng nói loanh quanh. Cái tôi hỏi là căn cứ của anh. Còn nữa, ở đây tại sao khoản chi phí dự phòng lại là 12%? Con số 12% này khá là vững chắc. Vững ở điểm nào? Chỗ này thật ra là do một đồng nghiệp trong nhóm tôi tổng hợp lại. Cậu ấy đi gấp nên chưa bàn giao rõ ràng. Tôi sẽ về kiểm tra đối chiếu lại sau. Trưởng nhóm Triệu, đây chẳng phải do anh làm sao? Đã đứng tên anh, thì chứng tỏ anh công nhận từng phán đoán trong đó. Chúng tôi không phải đang làm khó anh, mà là đang xác nhận xem anh có đủ năng lực triển khai thực tế nó hay không. Hiểu rồi, tôi hiểu rồi. Hôm nay là do tôi chuẩn bị chưa đủ chu đáo. Anh Triệu, bên A sao rồi? Có phải khen anh lắm đúng không? Khen cái gì mà khen? Mấy người đó cố tình bắt bẻ, soi từng trang chi tiết mà chịu nổi. Phương án này chẳng phải do anh làm sao? Tao làm định hướng lớn, chi tiết dĩ nhiên là do cấp dưới bổ sung rồi. Trần Mặc trước khi đi bàn giao lộn xộn hết cả lên, làm hôm nay tao suýt thì không bước xuống bục nổi. Em đã bảo rồi mà. Thằng Trần Mặc nhìn thì trông thật thà, chứ thực ra là không đáng tin. Người bỏ đi rồi còn để lại một đống bãi chiến trường. Trần Mặc, thằng danh cậu hôm nay hại tôi không hề nhẹ đâu. Cậu cứ chờ đấy cho tôi. Hôm nay gọi mọi người đến không phải để họp đấu tố, mà là để bảo vệ tập thể. Bên A đã có ý kiến về chi tiết phương án rồi. Hôm nay bắt buộc phải phân định rõ trách nhiệm. Cả một team không thể bị kéo lụy chỉ vì một mình Trần Mặc được. Mọi người viết ra hết đi. Những chỗ trước khi Trần Mặc đi chưa bàn giao đầy đủ cho mọi người. Ghi nhớ lại cho thật rõ ràng cho tôi. Nhưng bọn em vốn dĩ đâu có tham gia vào phương án đó. Không tham gia mới càng phải viết. Các người không biết, chẳng phải chứng tỏ nó không đồng bộ thông tin sao? Thế này cũng viết thành lý do được sao? Đây không phải là viết bừa, đây là tường trình sự thật. Dự án xảy ra vấn đề, công ty mà truy cứu xuống, chẳng ai thoát được đâu. Tôi thấy Trần Mặc bình thường cũng chẳng thích nói chuyện, mọi thứ cứ giấu giếm, ai biết được có phải nó cố tình hay không. Lâm Đồng, tới lượt cậu đấy. Trên này viết là Trần Mặc cố tình che giấu tài liệu quan trọng. Tôi chưa từng thấy cậu ấy cố tình che giấu bao giờ. Tôi không thể ký. Cậu thanh cao quá nhỉ? Cả team đều ký, mỗi mình cậu không ký. Sau này tiền thưởng dự án, xét duyệt xếp hạng, thăng chức, cậu cũng đừng trách tôi không nhắc nhở đấy. Thế thì tôi cũng không ký, cậu liệu mà tự lo liệu lấy. Anh Triệu, mấy tệp tài liệu này có nên giữ lại không? Lỡ như cha tới, chẳng phải vẫn thấy Trần Mặc từng làm sao? Thế nên mới phải xử lý cho sạch sẽ. Kể từ hôm nay, bộ phương án này không còn liên quan gì tới Trần Mặc nữa. Nghe nói hôm qua bên đó hỏi không mấy suôn sẻ. Châu Tổng, không phải do tôi mà là do bên Trần Mặc bàn giao quá lộn xộn, rất nhiều chi tiết cậu ta không nói rõ, tôi mới bị thụ động như vậy. Bên A muốn kết quả, công ty cũng cần lời giải thích, những thứ gì đứt đoạn ở chỗ Trần Mặc, anh tổng hợp lại hết cho tôi. Rõ rồi. Tôi sẽ lập danh sách đầy đủ mấy thứ này. Giữ vững hợp đồng này, vị trí của anh mới vững được, đừng để một kẻ đã nghỉ việc làm kéo sập cơ hội của anh. Yên tâm, tôi sẽ xử lý sạch sẽ. Có chuyện gì thế anh Lý? Trần Mặc, tôi nói cho cậu biết. Triệu Hàng lôi cả nhóm bắt ký bản cam kết giả. Bọn họ không chỉ sửa tệp của cậu mà còn xóa sạch chú thích của cậu nữa, tôi biết rồi. Cậu biết rồi.
nhưng cảm ơn anh đã sẵn lòng báo cho tôi biết. Tôi không muốn dốt nát cùng một ruột với bọn họ. Tô Tổng, xác định để anh Trần chủ trì sao? Vẫn tưởng anh ấy chỉ là nhân viên đã nghỉ việc, chính vì họ không biết mới thấy rõ được bộ mặt thật. Chủ tịch đã phê duyệt rồi. Cậu hãy vào tổ đánh giá với danh nghĩa đại diện giám sát dự án của bên A. Tạm thời chưa công khai thân phận thực sự. Tôi chỉ làm rõ sự thật, phương án do ai làm, công lao do ai cướp, chuỗi trách nhiệm đến mắt xích nào, điều tra rõ ràng từng khoản một. Được. Anh Triệu đỉnh thật đấy, hợp đồng lớn thế này mà cũng giật về được. Em đã bảo anh Triệu có bản lĩnh mà. Bên A bắt bẻ thì đã làm sao, cuối cùng chẳng phải vẫn nghe theo anh Triệu. Anh Triệu, sau này anh lên làm chủ quản dự án. Đừng quên anh em người nhà chúng em nhé. Chao ôi, đều là nhờ cả team nỗ lực thôi, còn có kẻ đi rồi thì cũng đã đi rồi. Dự án chẳng phải vẫn chạy phơi phới sao? Ha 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 ha. Dự án lần này Triệu Hàng đã chịu đựng được áp lực, cũng đã chứng minh được năng lực. Công ty xem xét để cậu ấy tạm thời làm quyền chủ quản dự án, tiếp tục dẫn dắt công việc đối ứng sau này. Triệu chủ quản, sau này tụi em trông cậy cả vào anh rồi đấy nhé. Yên tâm, đi theo tôi thì không để mọi người chịu thiệt đâu. Còn về vấn đề bàn giao hỗn loạn giai đoạn đầu, sau này công ty cũng sẽ truy cứu trách nhiệm, không thể để người thực sự làm việc phải gánh tội thay. Cũng không thể để kẻ vô trách nhiệm chiếm lợi lộc. Phó Tổng Châu yên tâm, tôi sẽ tổng hợp sạch sẽ toàn bộ tài liệu sau đó. Chỗ ngồi của Trần Mặc nhìn thảm hại gớm. Người đi rồi đồ đạc cũng chẳng ai thèm ngó tới, nó chỉ có tác dụng lúc làm việc thôi. Chỗ này quay lại dọn dẹp đi, đừng để mãi thế nhìn xui xẻo. Người ta không có ở đây, không cần thiết phải nói khó nghe thế đâu. Khó nghe một kẻ làm việc vật đi thì đi thôi. Đến rồi, đợt họp đầu tiên cuối cùng cũng đến rồi. Triệu chủ quản, thế này có phải chứng tỏ bên A đã công nhận anh rồi không? Mấy thứ này là sao? Mấy thứ này chẳng phải là cốt lõi nhất của phương án sao? Tôi dĩ nhiên là biết. Tôi chỉ đang xem bên A có thay đổi yêu cầu hay không thôi. Không thể nào. Thằng danh đó rõ ràng đưa hết cho mình rồi mà. Tác giả gốc cái gì? Bây giờ người phụ trách là tôi. Trần Mặc, là cậu. Thằng danh cậu cố tình giấu lại một chiêu với tôi. Mấy ngày này tất cả mọi người tăng ca, nhất định phải làm xong cho kịp. Triệu chủ quản, nhưng mấy logic cốt lõi này trước đây bọn em chưa từng đụng tới. Chưa đụng tới thì học công ty nuôi. Mấy người đâu phải để ăn cơm hại. Hay là hỏi thử Trần Mặc xem, đứa nào dám nhắc tới Trần Mặc nữa thì cút khỏi team dự án ngay. Nhưng ngoài Trần Mặc ra còn ai làm nổi nữa đâu. Tối nay không ai được về, trước sáng mai phải bổ sung xong báo cáo thực thi. Nhưng anh Triệu, mấy mô hình này bọn em chưa từng làm qua, không biết thì cứ chép theo phương án, làm ra cái hình thức trước đã, nhưng công thức không khớp, số liệu cũng đứt đoạn rồi. Bên A cần là kết quả, chứ không phải xem mấy người làm bài tập. Thế nhỡ bị hỏi thì sao? Hỏi thì bảo Trần Mặc trước khi đi chưa bàn giao rõ ràng. Nhớ kỹ, đây không phải lỗi của chúng ta. Tô Tổng, đây là đợt nội dung triển khai đầu tiên chúng tôi làm, mời ngài xem qua. Cái này khác biệt một trời một vực so với phương án ban đầu. Có thể là do cách diễn đạt hơi khác một chút, nhưng định hướng là thống nhất. Không, hoàn toàn không giống. Phương án ban đầu là nén rủi ro trước rồi mới đẩy kênh phân phối. Bản này của anh hoàn toàn không có bài bản gì cả. Hơn nữa bảng ngân sách cũng không rõ ràng. Cái này chủ yếu là do Trần Mặc trước khi đi không bàn giao kỹ, dẫn đến việc tụi tôi chưa lấy đủ một số tài liệu. Tôi không biết Trần Mặc này là ai, nhưng trưởng nhóm Triệu này, hôm qua anh nói phương án này là do anh. Anh Triệu, bên A nói sao rồi? Còn nói gì được nữa, cứ bảo tệp Trần Mặc để lại có vấn đề thôi. Rốt cuộc là tệp có vấn đề, hay là do các người xem không hiểu? Lâm Đồng,
Cậu bớt xiên xỏ ở đây đi. Dự án bây giờ là của tôi bảo vấn đề của ai thì là vấn đề của người đó. Đúng, là do Trần Mặc chưa bàn giao đàng hoàng. Hai bộ phương án này không nằm ở cùng một trình độ. Phương án ban đầu rất chuẩn xác, kế hoạch thực thi lại rất rỗng tuếch, giống như có người chỉ sao chép được cái vỏ mà không lấy được tinh túy bên trong. Triệu Hằng nói, là do một người tên Trần Mặc bàn giao không rõ ràng. Nhưng nếu phương án thực sự do Triệu Hằng làm, tại sao hắn cứ phải đổ lỗi cho một người đã nghỉ việc? Vấn đề nằm ở chính chỗ đó. Bộ phương án này bao gồm cả chi tiết đều làm rất tốt. Người làm ra nó không giống Triệu Hằng, vậy thì là ai? Đi điều tra đi, tôi muốn biết bộ phương án này rốt cuộc là do ai viết ra. Cậu là Lâm Đồng đúng không? Buổi họp lần trước tôi có gặp cậu rồi. Tô Tổng tìm tôi có việc gì ạ? Tôi muốn biết bộ phương án ban đầu rốt cuộc là do ai làm. Yên tâm, tôi không phải đến để dò lời đâu. Tôi chỉ cảm thấy người thực sự làm ra phương án không nên bị vùi lấp. Trong công ty ai cũng bảo là do Triệu Hằng dẫn dắt, nhưng tôi đã từng thấy Trần Mặc thức đêm sửa phương án. Rất nhiều bảng biểu cốt lõi cũng là một mình cậu ấy làm. Trần Mặc, cậu ấy trước khi đi đã bàn giao rồi, không phải như lời Triệu Hằng nói đâu. Sau đó Triệu Hằng ép mọi người ký để đẩy hết mọi vấn đề cho cậu ấy. Tôi đã không ký. Cậu có bằng chứng không? Có một ít, nhưng không nhiều, nhưng đủ để chứng minh bọn họ đang thay đổi lời khai. Hóa ra người thật thà kia mới là người bọn họ liên tục cướp công. Triệu Hằng, đồ anh nộp lên. Bên A đã bắt đầu nghi ngờ rồi đấy. Châu Tổng, tôi cũng hết cách rồi. Thằng danh Trần Mặc đó đã khóa chết tài liệu cốt lõi rồi. Tôi không cần biết ai khóa tài liệu, tôi chỉ biết là chìa khóa dự án này mà mất. Anh không lên chức được, mà tôi cũng không đạt được kết quả tôi muốn. Lợi nhuận hợp đồng này lớn cỡ nào anh không phải không biết. Anh tưởng tại sao tôi lại đẩy anh lên làm chủ quản dự án hả? Châu Tổng, tôi hiểu rồi, sau này đừng có nói là Trần Mặc hại anh nữa, ngu lắm. Anh phải nói là do nhân viên đối ứng cũ nghỉ việc dẫn đến gãy đứt thông tin. Công ty đang tích cực khắc phục. Nói như vậy nghe ra là vấn đề quản lý, chứ không phải vấn đề năng lực của anh, hiểu chưa? Đúng. Thêm một câu nữa, Triệu Hằng với tư cách là người phụ trách dự án mới, chủ động gánh vác áp lực, thức trắng đêm tổ chức team chỉnh sửa, vẫn là Châu Tổng cao tay. Còn nữa, đừng có nói tuyệt đường chết, hỏi tới tệp gốc. Anh cứ bảo phân quyền đang được xác minh nội bộ. Hỏi tới tác giả, anh cứ bảo là thành quả hợp tác của cả team. Rõ rồi ạ. Vừa không thừa nhận Trần Mặc, vừa không phủ nhận tập thể. Công lao phải nắm chắc, tội lỗi thì phải phân tán ra. Hiểu chưa? Đã hiểu rồi ạ. Kể từ bây giờ thống nhất khẩu rộng, ai hỏi cũng bảo vấn đề dự án là do gãy đứt bàn giao, cấm không được nhắc tới phương án là do ai làm nữa. Thế còn Trần Mặc, nó chính là nhân viên đối ứng cũ, một kẻ đi rồi là thích hợp nhất để gánh tội. Mấy người định xóa sạch vết tích của Trần Mặc hoàn toàn sao? Lâm Đồng, cậu còn dám cãi lời đúng không? Phó Tổng Châu đã gật đầu rồi, đây không phải ý của tôi, mà là ý của công ty. Kể từ bây giờ thống nhất khẩu rộng, ai hỏi cũng bảo vấn đề dự án là do gãy đứt bàn giao, cấm không được nhắc tới phương án là do ai làm nữa. Sau này dự án này, Tiểu Vi hỗ trợ tôi, còn về Lâm Đồng, tạm thời không cần tham gia nữa. Cảm ơn Triệu chủ quản, em nhất định sẽ phối hợp tốt. Tôi bị đá ra ngoài là vì tôi không chịu ký tờ giải trình giả. Giải trình giả gì chứ? Thằng danh Trần Mặc đó trước khi đi bàn giao không rõ ràng, hại mọi người phải thức trắng đêm và lỗ hổng, đó là sự thật. Sự thật là phương án là do Trần Mặc vắt óc làm ra, mấy người cướp công lao của cậu ấy rồi còn bắt cậu ấy đổ vỏ. Lâm Đồng, ăn nói phải chịu trách nhiệm đấy. Cậu là muốn đối đầu với tôi tới cùng đúng không? Chỉ vì một kẻ đã bỏ đi mà làm tới mức này, có đáng không? Cậu ấy đi rồi, không có nghĩa là các người có thể tùy ý bóp méo sự thật.
Triệu chủ quản, mấy nhật ký này sửa thật không sửa thì ngồi chờ bên A tra tới đầu Trần Mặc chắc. Nhưng hệ thống liệu có lưu vết lại không? Nhân viên cùi cõi thì biết cái gì về lưu vết, tôi có quyền quản trị. Kể từ hôm nay, bộ phương án này từ đầu tới cuối là do tôi làm. Thế còn Trần Mặc, đừng có hở ra là nhắc tới nó, sau này quên CMN người này đi cho tôi. Cuối cùng cũng chịu ra tay rồi. Xóa đi. Tô Tổng, đây là đợt bàn giao đầu tiên sau khi chúng tôi cốt lõi đều chạy theo phương án ban đầu đúng không? Trong này có rất nhiều điểm đi ngược lại phương án ban đầu mà. Cái này có lẽ là do một số chi tiết vẫn chưa được thể hiện ra hết. Có thật là vậy không, Tô Tổng? Chuyện này chủ yếu là trách Trần Mặc. Cậu ta trước khi đi chưa bàn giao mô hình cốt lõi, khiến tụi tôi bây giờ vá lỗ hổng rất bị động. Lại là Trần Mặc. Đúng vậy, trước đó cậu ta phụ trách. Tài liệu cơ bản bàn giao không rõ ràng mới ảnh hưởng tới việc triển khai. Triệu Hàng, tôi hỏi anh, phương án này lúc đầu là ai đứng tên? Là tôi. Thế ai là người làm ra nó? Lúc nở mặt nở mày thì là anh, lúc xảy ra vấn đề thì lại đổ cho Trần Mặc. Triệu chủ quản, cái kiểu giải thích này của anh, tôi không đồng ý. Triệu Hàng bảo tụi mình tiếp tục cắn chưa bàn giao, tôi không dám. Bên A đều hỏi ai đứng tên ai làm rồi, cứ nói tiếp nữa là làm giả đấy, thế thì làm sao bây giờ? Bây giờ mà đổi lời khai, Triệu Hàng sẽ không biết thế gian giấu chút điểm KPI làm gì không biết. Hắn lên làm chủ quản dự án, mình tung hô anh Triệu đỉnh quá. Bây giờ xảy chuyện lại bắt mình gánh nổi, hay là đem vụ ép ký tên hôm đó giữ lại chút bằng chứng trước đi. Mọi người đừng hoảng, bên A chỉ hỏi vài câu thôi mà, đứa nào dám nói bậy bạ, đừng trách tao không nể tình nghĩa. Tiểu Vi, cô đứng về phe nào? Tôi chỉ không muốn phải gánh cái nồi không đáng gánh thôi, nghe thấy chưa? Đến cả người của anh cũng sợ anh đấy. Lâm Đồng, cậu câm miệng, người nên câm miệng là kẻ liên tục nói dối kìa. Châu Tổng, bên A mà thật sự xuống điều tra thì... Cuống cái gì? Bọn họ tra quy trình chứ có phải xét xử vụ án đâu. Thế mấy chuyện của Trần Mặc, câm miệng. Đối ngoại cứ bảo dự án vẫn tiến triển bình thường, vấn đề đều do bàn giao giai đoạn đầu, tài liệu không đủ, thống nhất khẩu rộng. Ghi nhớ, càng vào thời điểm mấu chốt thế này, càng phải giữ vững cho tôi. Bên A có hỏi thì bảo dự án vẫn luôn do tôi phụ trách, Trần Mặc chỉ hỗ trợ tổng hợp thôi. Nhưng nếu họ hỏi tệp gốc thì sao? Thì bảo phân quyền đang được di chuyển. Thật sự có bản lĩnh thì có cần phải học thuộc kịch bản. Lâm Đồng, tốt nhất cậu nên bớt lời lại. Châu Tổng, hỏi thăm được gì chưa? Người dẫn đoàn là ai thế? Bên A bảo người chủ trì tên là Trần Mặc. Trùng tên thôi đúng không? Thằng Trần Mặc mà tụi mình biết, làm gì có tư cách dẫn dắt tổ đánh giá. Bất kể là ai, cứ theo kịch bản mà làm, đừng có tự làm dối đội hình. Ngài yên tâm, mọi thứ đều được thu xếp ổn thỏa rồi. Tài liệu của Lâm Đồng cũng gửi tới rồi, ghi âm, hình ảnh chẳng thiếu thứ gì. Đủ rồi. Hôm nay cậu định lộ diện thân phận sao? Kiểm tra sổ sách trước, rồi mới nhận người sau. Bắt đầu từ hôm nay, đánh giá lại toàn diện công ty bên B, năng lực bàn giao dự án toàn bộ, trách nhiệm quản lý, không được sót. Tài liệu chuẩn bị đủ cả rồi chứ? Thế thì vào trận thôi. Hợp đồng này có thể giao tiếp cho họ hay không, xem vào kết quả đánh giá của cậu đấy. Xin chào,
cho hỏi có phải tổ đánh giá thông báo cho người phụ trách các người, tổ đánh giá đã tới rồi. Vâng vâng. Tới rồi, mọi người xuống lầu hết đi, yên tâm, tài liệu chuẩn bị xong xuôi cả rồi. Tô Tổng chào mừng tổ đánh giá bên A đến chỉ đạo công việc. Hôm nay do người phụ trách đánh giá của chúng tôi chủ trì. Trần Mặc, sao cậu lại ở đây? Chẳng phải các người vẫn luôn đợi tổ đánh giá sao? Trần Mặc, lâu rồi không gặp nhỉ, Châu Tổng. Trần Mặc, cậu nhầm lẫn gì rồi đúng không? Đó không phải là chỗ để cậu quay về gây trưởng nhóm Triệu, xin chú ý từ ngữ của anh. Cậu thật sự quay lại rồi sao? Vậy, đánh giá bắt đầu từ đâu? Bắt đầu từ vị trí làm việc cũ của tôi. Trần Mặc, bây giờ cậu thật sự là người của bên A sao? Chính xác mà nói, là người phụ trách đợt tái đánh giá lần này, đều là đồng nghiệp cũ cả rồi, đánh giá cũng đừng quá chi ly nhé. Triệu chủ quản. Công tư phân minh. Mục thứ nhất, kiểm tra đối chiếu tác giả thực sự của phương án ban đầu. Trần Mặc, người anh em, thật không ngờ cậu lại về cũng không báo trước một tiếng, chúng ta đều là người nhà cả mà. Triệu chủ quản, hôm nay tôi đại diện cho bên A, đại diện bên A thì cũng đâu ảnh hưởng tới tình nghĩa. Trước đây cùng một team, ngẩng đầu không thấy cúi đầu. Triệu chủ quản, xin hãy phối hợp đánh giá. Trần phụ trách, hay là sang văn phòng tôi uống chén trà trước đi. Trưa nay tôi xếp một bữa mọi người vừa ăn vừa nói chuyện. Không cần đâu, tôi tới để đánh giá. Cứ làm theo đúng quy định. Trần phụ trách, trước đây có hiểu lầm gì, đều là do quản lý nội bộ chưa tới nơi tới chốn. Mọi người đều là người một team, không cần thiết phải làm mất hòa khí. Châu Tổng ngày trước cũng khuyên tôi như vậy, cả team là người một nhà, đừng phân chia rạch ròi quá. Trần Mặc, lúc đó cũng là vì dự án thôi mà. Đã là vì dự án, thì hôm nay càng phải phân chia cho rạch ròi. Phân cái gì? Phân rõ ai là người thực sự làm việc, ai là kẻ chỉ biết cướp đoạt thành quả chiến thắng. Mục thứ nhất, kiểm tra đối chiếu tác giả thực sự của phương án. Mục thứ hai, kiểm tra đối chiếu nguyên nhân sai lệch bàn giao. Mục thứ ba, kiểm tra đối chiếu chuỗi trách nhiệm nội bộ. Cái gì cần phải tra kỹ tới mức này sao? Trước đây các người bảo cùng một nhóm là người một nhà. Vậy hôm nay người một nhà cùng nhau kiểm tra, ai lấy công, ai ký tên, ai nói dối, đều làm theo đúng quy định. Trần Mặc, cậu đây là đang trả thù. Triệu chủ quản. Công tư phân minh. Bắt đầu tra sổ sách. Xin hãy nộp lại toàn bộ các phiên bản phương án của dự án này. Nhật ký đứng tên, trao đổi khách hàng, nhật ký bàn giao. Mấy tài liệu này nhiều quá, nhất thời không dễ tìm đâu. Bất luận thế nào, hôm nay bắt buộc phải đưa ra. Quả thực có một số tài liệu nội bộ không tiện, tuồn ra ngoài, những gì liên quan tới đánh giá đều tiện hết. Ở đây đều là tài liệu cũ, không có giá trị tham khảo đâu. Có giá trị hay không, giao cho tổ đánh giá phán đoán. Triệu chủ quản, cái tủ đó chẳng phải trước đây đã dọn dẹp rồi sao? Đã dọn dẹp nên lại càng phải kiểm tra. Tất cả nhật ký lưu kho ra đây. Trần Mặc, cậu đừng có quá đáng quá. Triệu chủ quản, sao thế? Tật giật mình rồi sao? Mấy nhật ký này, hệ thống đều có sao lưu, chỉ cần xem phiên bản hiện hành là được rồi. Nhật ký lịch sử không cần thiết đâu, thứ tôi cần chính là nhật ký lịch sử. Mấy cái này có thể là do lỗi hệ thống mà lại hiển thị người phê duyệt là Phó Tổng Châu sao? Toàn bộ những nhật ký này mang đi hết. Hôm nay chỉ làm việc đối soát, không đưa ra kết luận. Xem bản phương án đầu tiên trước. Thời gian ban đầu là ngày 12 tháng 3, người tạo, Trần Mặc.
Người tạo không có nghĩa là người phụ trách, thế thì xem mục tiếp theo. Sau khi hoàn thành, tên tác giả bị đổi thành Triệu Hàng. Thật sự có nhật ký kìa. Cái này là do yêu cầu lưu kho dự án, không phải như mấy người nghĩ đâu. Xem tiếp nhật ký xóa, ghi chú, danh sách bàn giao, thông tin tác giả. Người thao tác đều là Triệu Hàng. Mấy cái này chỉ là thao tác lưu kho thôi mà cần phải đổi từ Trần Mặc thành Triệu Hàng sao? Tôi chỉ làm theo nhu cầu dự án để sắp xếp tới mức đổ luôn cả cái nồi cho cậu ấy sao? Tiếp tục. Bộ phương án này từ bản đầu tiên tới bản cuối cùng, từ đầu tới cuối đều là tôi. Cậu đây là thời gian chứng thực bổ sung sau sự việc, là trước khi anh đứng tên. Đến cả tiền cũng bắt cậu ấy ứng ra. Anh Triệu bảo cả team là người một nhà, cả team là người một nhà. Thế nên tiền của em cũng là của anh. Đấy đều là tiền nhỏ lẻ thôi mà. Ai không ký sau này khỏi vào team dự án. Tôi chỉ sợ mất việc thôi. Phú Hào, cậu đang làm cái gì đấy? Không liên quan gì tới tôi. Đây không phải là ý của một mình tôi. Đừng gấp. Chúng ta tiếp tục đối soát. Châu Tổng, bây giờ làm sao đây? Bằng chứng của nó đầy đủ quá, hoảng cái gì? Bây giờ chúng ta phải mau chóng chiếm lĩnh điểm cao dư luận, nói nó lấy công trả thù tư. Nói nó sang bên A rồi, quay lại trù dập đồng nghiệp cũ. Trần Mặc, cậu muốn hủy hoại tôi, thì tôi cũng không để cậu yên ổn đâu. Trần Mặc bây giờ là người của bên A, quay về điều tra Triệu Hàng. Liệu có thật sự mang cảm xúc cá nhân không nhỉ? Trước đây Triệu Hàng đúng là quá đáng, nhưng đòn này của Trần Mặc cũng quá ác rồi. Tôi không biết. Tôi chỉ biết mấy bằng chứng đó đều là thật. Bằng chứng là thật mà còn gọi là trả thù sao? Nhưng cậu ấy dù sao trước đây người bị bắt nạt lấy bằng chứng ra nói chuyện không gọi là trả thù. Kẻ cướp công đi giả vờ đáng thương mới gọi là làm đục nước hồ. Trần phụ trách, tôi thừa nhận công việc có sai sót. Nhưng cậu không thể vì mâu thuẫn trước đây với tôi mà mượn danh nghĩa bên A để trả thù tôi. Đúng đấy, đánh giá phải công bằng, chứ không thể biến thành cuộc thanh toán cá nhân được. Mỗi mục tôi điều tra đều có ủy quyền tương ứng. Nhật ký quy trình và cả bằng chứng gốc. Anh bảo tôi trả thù cũng được. Xin hãy đưa bằng chứng ra. Không có bằng chứng thì tiếp tục làm theo quy định. Quy trình ở đây, bằng chứng cũng ở đây. Ai có dị nghị đều có thể ghi vào biên bản. Nhưng trước đây cậu chính là cấp dưới của tôi, nên tôi không đơn phương phán quyết. Tất cả để bằng chứng nói chuyện. Đánh giá bên A chỉ nhìn vào sự thật dự án. Chúng tôi không quan tâm tới ân oán cá nhân. Trần Mặc dù sao cũng có mâu thuẫn cũ với Triệu Hàng. Nhật ký dự án sẽ không nói dối. Chúng tôi bỏ tiền ra mua kết quả, chứ không phải nghe xem ai đùn đẩy trách nhiệm hay hơn. Tôi cũng muốn tố giác. Anh quay lén tôi lúc anh làm sao không sợ bị người ta thấy. Anh ta bảo chỉ cần ký theo lời anh ta nói, thì sẽ không bị trừ KPI. Trần Mặc. Trước đây là do Triệu Hàng không biết cư xử, cậu quay về cũng coi như giúp công ty lại cho đúng. Phó Tổng Châu có gì cứ nói thẳng, ở lại làm người phụ trách trung tâm sáng tạo đi, tài nguyên cho cậu, team giao cho cậu, như thế tốt biết mấy, mọi người sau này là người nhà cả rồi, chuyện quá khứ không cần thiết phải làm tới mức không thể cứu vãn. Cho nên, đây là cuộc trao đổi. Cậu có năng lực, công ty sẵn lòng bù đắp cho cậu, tên tác giả trả cho cậu, tiền chức vụ cũng đưa cho cậu, chỉ cần Trần Mặc sẵn lòng. Tôi cũng có thể xin lỗi công. Mấy người muốn không phải là lời xin lỗi, mà là không muốn bị tiếp tục truy cứu nữa. Bên A tuyến này cậu quen thuộc nhất, cậu giúp công ty cũng nâng đỡ cậu. Sau này hợp đồng này cậu quyết định hết. Đồ của tôi chưa bao giờ do các người quyết định. Nói chuyện xong chưa nói xong rồi, họ muốn biến đánh giá thành điều kiện hợp tác, cướp không được thì muốn mua lại. Trần Mặc, nói năng đừng khó nghe như thế, tôi chỉ là ghi lại sự thật mà thôi. Tôi bảo anh đè Trần Mặc xuống, chứ không phải bảo anh tự đưa mình ra trước đầu sóng ngọn gió. Châu Tổng, sửa tên tác giả, bổ sung tài liệu chẳng phải đều do tôi gật đầu là để anh làm cho sạch chuyện. Nhưng anh đã làm như thế nào hả? Bây giờ xảy chuyện sếp không thể đổ hết cho tôi được. Triệu Hàng, nói năng nghĩ cho kỹ rồi hãy nói.
Khoản phí thực thi bên ngoài này sao lại cao hơn ngân sách bên A tận 30%? Theo quy trình là do Phó Tổng Châu duyệt, nhà cung cấp cũng là cấp trên chỉ định. Công ty này tôi chưa từng nghe qua, tin dự án cũng chưa từng dùng họ bao giờ. Đây đã không còn là cướp công nữa, mà là mạng lưới hợp đồng có vấn đề. Tiếp tục điều tra người liên quan. Nhà cung cấp này có mối giao thiệp với văn phòng hội đồng quản trị quý công ty. Chủ tịch. Đó chỉ là đối tác bình thường thôi, không thể quy chụp lung tung được. Đối tác bình thường mà dự án chưa khởi động đã nhận được tiền tạm ứng sao? Phó Tổng Châu, bản thỏa thuận bổ sung này là ai bảo anh duyệt? Thế thì tiếp tục đối soát ngược lên trên. Đây không phải là vấn đề của một dự án đơn lẻ. Những dự án này, tác giả ban đầu đều không phải người đứng tên cuối. Cái này chỉ là lưu kho quản lý, không có nghĩa là có chuyển giao lợi ích. Thế thì nhìn vào luồng thanh toán. Tôi chỉ mới sửa lần này thôi mà, nhưng con đường này bọn họ đã đi 3 năm rồi. Trần phụ trách, điều tra tới đây. Đã vượt quá phạm vi đánh giá dự án rồi đúng không? Bên A cần đánh giá là sự uy tín trong hợp tác của quý công ty. Thế nhưng trong 3 năm qua, quý công ty lại có rất nhiều hành vi lấy dở thay tốt. Rốt cuộc mấy người muốn làm cái gì? Tôi chỉ làm việc theo yêu cầu cấp trên thôi, chẳng liên quan gì tới tôi. Cậu bớt nói bậy đi. Phương án do ai làm không quan trọng. Bên A công nhận là con dấu công ty. Mấy thứ này cậu lưu từ bao giờ đấy? Trong 3 năm làm việc ở đây, cậu ngay từ đầu đã điều tra tôi sao? Anh đề cao bản thân quá rồi đấy. Hóa ra không phải là không ai biết, mà là không ai dám nói. Bây giờ có người dám cất lời rồi. Cướp công, bóp méo, lấy dở thay tốt, tất cả đưa vào báo cáo chính thức. Trần Mặc, mọi chuyện vẫn còn cứu vãn được mà, đã cho các người thời hạn 3 năm rồi. Chuyện này dừng lại ở hai người các anh, không thể để bị truy cứu sâu hơn nữa. Sếp, tôi chỉ làm theo lời bọn họ nói thôi. Cậu cướp công, sửa nhật ký, bằng chứng đều ở chỗ văn phòng hội đồng quản trị. Mấy con dấu từng đóng giờ tính hết lên đầu tôi. Anh là phó tổng phụ trách, không đẩy anh thì đẩy ai? Muốn bỏ xe giữ tướng sao? Thế thì xem thử trên xe còn dính tài khoản của ai nữa. Tôi không thể gánh một mình được. Mấy người đó đâu phải do tôi tìm, toàn bộ đều là do tôi nhận. Bọn họ thật sự muốn đẩy Triệu Hàng ra gánh tội sao? Không phải bây giờ mới đẩy, chỉ là trước đây tội chưa đổ tới người bọn họ thôi. Tiểu Vi, cô làm chứng cho tôi cũng là bị ép buộc. Trước đây anh cũng ép bọn tôi ký tên như thế. Đã muốn tôi gánh tội, thế thì tôi sẽ phơi bày hết tài khoản ra. Đúng, còn có tụi nó tôi nữa. Không phải chủ mưu. Trần Mặc, cậu nhất quyết phải quậy nát công ty sao? Lúc các người chia chác bổng lộc thì không thấy nát, lúc đùn đẩy trách nhiệm lại nát trước. Cái công ty này không phải bị cha cho sập, mà là thối nát tới mức tự mình không trụ nổi nữa. Bây giờ đừng nói tới chuyện có tính là đồng phạm. Tôi lúc đó chỉ chuyển tiếp 2 câu, vừa hay bảo mọi người thống nhất khẩu rộng. Trong tay ai có ảnh chụp màn hình thì mau nộp. Tôi có tin nhắn anh ta bảo bọn tôi ký bổ sung, còn có ảnh chụp màn hình tiền thưởng nữa. Nghĩ kỹ là tốt rồi. Tôi biết trước đây tôi sai rồi, nhưng tôi không muốn tiếp tục gánh nổi cho bọn họ nữa. Đây là mẫu Triệu Hàng bảo bọn tôi viết ý kiến ẩn danh. Đây là danh sách nhà cung cấp trợ lý Phó Tổng Châu gửi, lúc đó tôi lỡ nhận được. Đây là ảnh chụp màn hình Triệu Hàng hứa hẹn điểm KPI, với lại nguồn ghi âm hôm ký bổ sung. Thời gian và nguyên do sự việc đều phải viết rõ ràng. Bổ sung tài liệu đối soát không đồng nghĩa với miễn trừ trách nhiệm, nhưng bây giờ nói ra vẫn tốt hơn sau này bị tra ra. Tôi chấp nhận xử lý. Trước đây có phải tụi mình quá dễ bị dắt mũi rồi không? Trần Mặc lúc đó một câu cũng không giải thích. Không phải cậu ấy không giải thích, mà là lúc đó các người đều không chịu nghe. Mấy thứ này mà nộp lên là không còn là đánh giá nội bộ nữa đâu. Vô dĩ cũng không nên chỉ dừng ở nội bộ. Tập hồ sơ này không ai bác bỏ nổi đâu. 3 năm rồi, cuối cùng cũng phơi bày ra ánh sáng được rồi. Trần phụ trách, ban lãnh đạo đã họp xong. Bên quý vị có đồng ý bãi miễn không? Rốt cuộc họ đã khai ra. Bây giờ hỏi gì? Cái đó còn tác dụng. Chuyện lớn sắp tới rồi, không phải sắp tới, mà là đã tới từ lâu rồi. Các người có ý gì hả? Trước đây tiền thưởng dự án không phải đều chỉ là phối hợp công việc. Ngày mai tôi sẽ không nói dối nữa. Triệu Hàng, đừng kéo người khác xuống nước nữa.
Bây giờ muốn không nhận tôi sao? Năm đó phía nhà cung cấp là do ai gật đầu hả? Họp ngày mai, tốt nhất anh nên giữ cái mồm. Thế thì xem trong tay ai có nhiều thứ hơn, đừng ầm ĩ nữa. Mọi người bây giờ là người cùng trên một thuyền, phải đồng lòng chứ. Ngày mai tôi đứng ngay bên cạnh anh, tôi sẽ nói ra những gì chính mắt tôi nhìn thấy. Tôi cũng vậy, chỉ nói sự thật thôi, thế là đủ rồi. Trần phụ trách, hôm nay chúng tôi nhất định sẽ dốc sức phối hợp, làm theo đúng quy trình. Trước khi đi vào kết luận đánh giá, tôi xin làm rõ một việc. Trần Mặc không chỉ là người phụ trách đánh giá đợt này. Cậu ấy còn là con trai chủ tịch bên A, và cũng là đại diện quyết định thực sự của dự án này. Cậu chủ nhỏ sao? Trần Thiếu, trước đây do bọn tôi mắt mù không thấy Thái Sơn. Cứ gọi tôi là Trần Mặc được rồi. Thế 3 năm nay cậu ở công ty là để khảo sát bọn tôi sao? Đúng. Hợp đồng lớn duy trì sự sống của công ty, từ lập dự án đánh giá cho tới việc có gia hạn hay không. Ý kiến quyết định cuối cùng luôn do Trần Mặc phụ trách. Cho nên cái tôi cướp là dự án của cậu sao? Không chỉ có dự án đâu. Bây giờ bắt đầu tính sổ. Kiến nghị cuối cùng, ngay lập tức tạm dừng toàn bộ hợp tác trọng điểm với bên B. Dừng sao Trần Mặc? Hợp đồng này mà dừng thì công ty Tiêu Tùng mất. Tiêu Tùng không phải là công ty, mà là những kẻ dựa vào hợp đồng này để ăn chênh lệch. Thông qua. Hợp đồng tiến vào quy trình chấm dứt. Mọi thứ tôi khổ công gầy dựng không còn gì nữa rồi, anh chỉ là tốn công tốn sức muốn chiếm đoạt thành quả của người khác làm của riêng thôi. Trần Thiếu, cho tôi một cơ hội. Trong 3 năm qua, cơ hội đã cho rất nhiều lần rồi. Bây giờ tất cả mọi thứ quay về số 0. Trần Thiếu, chúng ta cũng xem như người nhà, dễ thương lượng mà. Bây giờ nói gì cũng muộn rồi, đáng bồi thường thì đáng nhận tội thì nhận tội, thêm một xu không cần, bớt một xu không xong, tất cả đi theo quy trình pháp luật, có van xin thế nào cũng vô ích thôi. Trần Mặc, nể tình nghĩa cũ, để cho công ty một lối thoát đi, tình nghĩa cũ không thể triệt tiêu sổ sách cũ, bây giờ một câu nói của cậu có thể khiến chúng tôi hoàn toàn không thể ngóc đầu. Sao phải làm tới mức tuyệt tình? Tôi chỉ làm việc theo đúng điều lệ. Ký tên đi, bằng chứng rành ra đó rồi. Đừng giãy giụa vô ích nữa. Dự án trọng điểm tạm dừng, đấu thầu đánh giá lại. Bên B tiến vào quy trình kiểm toán và chỉnh đốn. Triệu Hàng, Phó Tổng và các tài liệu liên quan văn phòng hội đồng quản trị đã chuyển giao cho tổ kiểm toán. Hợp đồng làm ăn này sẽ không cho họ cơ hội thao túng ngầm nữa, xử lý lại theo đúng quy định. Màn thanh toán thực sự mới chỉ vừa bắt đầu. Thời hạn chỉnh đốn 30 ngày, bắt đầu từ bây giờ. Tiếp theo ai về chỗ nấy, ai làm người nấy chịu. Hóa ra Trần Mặc thật sự là cậu chủ nhỏ. Mấy người trước đây còn cười cậu ấy không có chống lưng kìa. Cậu ấy không phải không có chống lưng, mà là không dùng chống lưng để đè người khác. Từ hôm nay trở đi, thành quả do ai làm thì người đó đứng tên. Kẻ nào còn dám thò tay ra, out trực tiếp. Qua kiểm tra, Triệu Hàng có nhiều hành vi vi phạm quy định sửa đổi nhật ký hệ thống. Công ty quyết định chấm dứt hợp đồng lao động kể từ hôm nay. Trần Mặc, cậu thật sự phải làm tới mức này sao? Chuyện này không liên quan gì tới tôi cả, là do chính anh tự làm tự chịu. Khoản tiền ứng trước 32.680 tệ hoàn trả trong 3 ngày, sửa lại tên tác giả và thông báo xin lỗi thực hiện đồng thời. Con đường là do chính anh tự bịt lại đấy. Trong ngành đồn rộng ra hết rồi, chẳng ai dám dùng hắn nữa đâu. Hắn trước đây còn bảo công lao lấy được về tay là của mình. Đồ ăn trộm ăn cắp thì sớm muộn cũng phải trả lại thôi. Làm người vẫn là không nên quá tham lam. Cậu hài lòng rồi chứ, là do chính lòng tham che mờ mắt anh thôi. Từ trước tới giờ chẳng liên quan gì tới người khác cả. Cậu không làm khó anh ta nữa sao? Không cần thiết.
anh ta đã phải trả giá cho hành vi của mình rồi. Qua kiểm tra, Phó Tổng Châu cùng nhân viên liên quan văn phòng hội đồng có các hành vi vi phạm như thu mua đặc biệt kê không báo giá. Đây là vấn đề do lịch sử để không thể tính hết lên đầu tôi. Tiền từ tay ai duyệt chi đi bằng chứng ghi rất rõ ràng. Các người nhất quyết phải làm tới bước này sao? Tôi cũng muốn hỏi các người, nhất quyết phải làm tới bước này sao? Phó Tổng Châu đình chỉ công tác kể từ hôm nay, tước bỏ thẩm quyền phụ trách, phối hợp kiểm toán sau đó. Chủ tịch tôi cống hiến cho công ty bao nhiêu năm nay, bây giờ mọi người bỏ rơi tôi thế sao? Không phải công ty bỏ rơi anh, mà là anh đang kéo công ty xuống nước. Tôi có muốn bảo vệ anh cũng không bảo vệ nổi. Kể từ hôm nay toàn bộ quy trình dự án đều công khai, công bằng, minh bạch, ai làm người đó đứng tên, ai thò tay người đó chịu trách nhiệm. Thế này mới ra dáng một công ty nên có chứ. Tôi đã làm sai chuyện, thật sự nên nhận kỷ luật. Tôi không xin sự tha thứ, chỉ muốn bắt đầu lại, làm tốt công việc. Mấy chuyện trước đây đúng là do bọn tôi làm sai thật, sai thì nhận, sửa được là tốt, biết quay đầu không có nghĩa là chưa từng phạm sai lầm, dám gánh trách nhiệm mới có tư cách bắt đầu lại. Trần Tổng, tôi cũng là bị Triệu Hàng, có thể đừng ghi vào hồ sơ của tôi không? Cậu ngày hôm qua còn nói trong nhóm là Trần Mặc đáng đời kìa. Đấy là lời nói lúc tức giận, hối cải phải nhìn vào hành động, nhưng cậu vẫn làm giả. Tất cả đều phải xử lý theo đúng quy định. Sau này ai làm người đó đứng tên, ai phạm sai lầm người đó chịu trách nhiệm. Đừng dùng việc chọn phe để thay thế làm việc nữa. Tôi sẽ bắt đầu lại từ những việc cơ bản nhất. Công ty không phải không cho người ta cơ hội sửa sai, nhưng ranh giới cuối cùng không thể lại bị mang ra giao dịch. Kể từ hôm nay Lâm Đồng phụ trách dự án chỉnh đốn bộ phận sáng tạo. Tôi sao cậu là người biết làm việc chân chính, vị trí này không ai hợp hơn cậu người biết làm việc, không nên cứ mãi đứng ở trong góc tối. Cậu thật sự tin tôi sao? 3 năm trước cậu không ký vào bản cam kết giả, tôi đã tin cậu rồi. Người thật thà cũng có thể có vị trí sao? Không phải vì thật thà mới có vị trí, mà là người có bản lĩnh, có nguyên tắc thì nên có vị trí. Cái công ty này cuối cùng cũng bắt đầu ra dáng rồi đấy. Sau ngày hôm nay, rất nhiều người nhìn cậu với ánh mắt khác rồi, vì bọn họ đã biết tôi là ai rồi, nhưng tôi thì không. Tôi nhìn thấy cậu bị cướp công, bị hất nước bẩn mà vẫn làm từng bước một cách sạch sẽ, tôi mới chắc chắn cậu không phải là người đứng lên nhờ ra thế. Cảm ơn cậu đã luôn tin tưởng tôi. Người tôi tin không phải là cậu chủ nhỏ, mà là Trần Mặc tiếp theo sẽ bận rộn hơn ấy. Tôi biết, tái thiết lại bên B, thay nhà cung cấp, lập quy tắc mới đều không hề dễ dàng. Cậu có thể không cần đồng hành cùng tôi xa tới vậy đâu. Tôi đứng bên cạnh cậu, không phải vì con đường này dễ đi, mà là vì khi cậu đi trên con đường này, cậu đã không biến mình thành loại người giống bọn họ. Tiếp tục đi theo đúng quy định. Trần Tổng, ngày mai vẫn còn trận chiến lớn hơn đấy ửng. Thế thì hẹn ngày mai gặp. Hẹn ngày mai gặp Trần Mặc, đừng gánh một mình nữa nhé. Kể từ hôm nay, Trần Mặc chính thức tiếp quản dự án hợp tác trọng điểm. Thứ tôi tiếp quản không phải là vị trí, mà là trách nhiệm. Chúng tôi sẽ giữ lại những người sẵn lòng làm việc thực sự, còn kẻ thích gian dối lừa lọc, không thích hợp ở lại đây làm việc. Bộ phận sáng tạo sẽ thực hiện nghiêm ngặt theo quy định mới, tôi cũng sẽ làm tốt những gì mình nên làm. Tôi bắt đầu làm lại từ những công việc cơ bản nhất. Ở đây không giống trước kia nữa rồi. Trước đây không phải không có người biết làm, chỉ là người biết làm việc không có vị trí thôi. Sau này sẽ không thế nữa, tôi cũng sẽ làm việc thật vững vàng. Bên này coi như xong rồi chứ ửng. Sao thế, có người không chờ nổi nữa rồi. Nhắm vào cậu đấy có thể lắm.